Đuôi. Ngày mấy cái đuôi anh? Ngày tùy. Ngày mình bán chắc tầm bình quân là khoảng 12 đến 13 kg. Là đuôi thôi đúng không? Ồ. Đây, chị nay ăn khá là hoành tráng cả nhà ơi. Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với VinFood Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn lẩu, và lẩu ở đây bình thường muốn ăn lẩu bò mà không có đuôi bò thì ngày hôm nay nó ăn lẩu đuôi bò. Và cái địa điểm ngày hôm nay là dành cho những ai mà chúng ta ngại đi ra đường, thì chúng ta chỉ cần alo là quán sẽ ship tới tận nhà luôn. Tại vì ở đây là thứ nhất là không có bán ngồi tại ở quán ăn nha cả nhà, chỉ cần người cả nhà coi xong cả nhà thấy số điện thoại cả nhà điện đã đem tới nhận nhà. Và ở đây hơi xịn sò thì không, những nguyên liệu này không có liên quan đến ngày hôm nay. Đây là lẩu bò 68. Đây có lẩu đuôi bò, lẩu thập cẩm, biếm bò, gân bò chua ngọt, lẩu xí quách 100.000, lẩu thập cẩm 150.000, lẩu đuôi bò 180.000. Số điện thoại 091 878 887. Và bây giờ thì cả nhà đừng bỏ lỡ cái clip này nha, vì cái clip này có những cái bí quyết cũng như là những cái tuyệt chiêu rất là hay ho để chúng ta có thể tích thêm kiến thức vô. Bây giờ đừng quên like, share cũng như ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Chúng ta vào trong thôi. Ở đây chúng ta sẽ thấy giờ bán luôn, là mở cửa từ 2 giờ chiều đến 9 giờ tối. Quên địa chỉ là 177 Đồng Đen, quận Tân Bình, phường 14, thành phố Hồ Chí Minh nha cả nhà. Mình cứ đi đường Trường Chinh, mình gặp Đồng Đen mình quẹo với mình đi thôi. Dạ anh chào anh. Đây là anh Việt. Anh là Việt là chủ quán ở đây luôn. Thì hồi nãy là Phú trước đó thì Phú cũng có liên hệ và xin phép anh rồi. Bây giờ là chắc là mình dán cái mùng lên ha. Anh rồi. Chia sẻ về cái tủ một tí xíu. Đây, anh Thôi để anh dán cái này rồi nha. Dạ. Ở đây là anh Việt ơi, là cái xe này là mình có bao nhiêu món tất cả? Đây là lòng này. Dạ. Lòng, đây là lá mía này. Lá mía. Đây là thăng long tổ ong này. Dạ. Đây là nạm này. Nạm. Đây là cuốn họng này. Cuốn họng. Cái này là bộ là đuôi này, đuôi bò này. Đuôi. Cái này là lưỡi này. Lưỡi. Cái này là tim này. Tim. Lá sách này là lá sách đen này, không tẩy này. Đây là gân này. Dạ. Đây mình có bò viên nữa. Bò viên. Bò viên này. Dạ. Cái này là xương bò này. Xương bò bên đây. Mấy cái đồ kia là nó cắt anh bỏ trứng khay hết rồi. Dạ. Ai mua mình bán cho nó lẻ. Ở trên. Này cũng cuốn họng luôn phải không anh? Đúng rồi, đó là cuốn họng nha. Đây bên đây. Cắt ra là không biết cái gì nào là cái nào luôn đó nha. Ở dưới từ đây luôn đi. Ở này cắt, ở dưới là cắt đúng không anh? Cắt là sẵn để sẵn này. Lá mía nè. Đèn nè, thăng long, bèo. Đó, đuôi bò. Đuôi bò cắt sẵn này. Gân. Gân. Đây là gân bài này. Đây là gân này. Nạm.
Thì anh Việt ơi, là em thấy là coi như mình bán là coi như là 2 giờ là mình bắt đầu bán Đúng rồi rồi, đúng không anh? 2 giờ mình bán tới 9 giờ tối em. Dạ, nhưng mà coi như là không có bán ở tại chỗ. Đúng rồi, mình chỉ bán mang đi thôi. Dạ, em thấy cũng hoành tráng mà sao anh không Tại vì cái mặt bằng nó hơi nhỏ em. Dạ. Cho nên anh chỉ bán mang đi thôi. Dạ, cái ship tận nhà này là coi như là ở đâu mình cũng ship đúng không anh? Đúng rồi, ở đâu trong trung tâm thành phố luôn mình ship hết. Dạ. Ship để giao dịch vụ giao hàng. Dạ. Ahamu. Ship nhà mình. Ship đến nhà. Ship nhà cũng có. Vậy là coi như là bên sẽ thanh toán ship bên kia Đúng là rồi. họ thu tiền giùm luôn. Đúng rồi, thu tiền hộ cho mình. Dạ. Đây còn sót bên đây cho cả nhà. Đây là các thành phần: khoai mì, đu đủ, khoai môn, đậu phộng, tàu hũ. Đây đậu phộng, đậu hũ. Mình đang ở hướng Tây cả nhà. Buổi chiều trời nó xuống nên hơi chói. Nói chứ thật ra cả nhà nãy giờ buổi chiều nay á, thì quay chia sẻ như vậy thôi, nhưng thật ra là trước đó là mình đã đến đây và quay những cái lúc mà anh Việt và anh Cường đầu bếp á, đã chuẩn bị những cái này. Thì bây giờ mời cả nhà chúng ta sẽ quay ngược thời gian xem những cái công đoạn đó. Rồi đây giới thiệu với cả nhà, đây là anh Cường, coi như là làm bếp chính món lẩu luôn đúng không anh? Đúng rồi. Dạ. Em được biết hình như là anh là làm ở em nghe nhiều người nói là nhà hàng 4 sao á. Có đâu. Mình hồi xưa ngày xưa là mình làm ở resort Thị Dương. Rồi giờ hiện tại là đang làm ở Đầm Sen. Dạ. Wow. Nói chung là đây là làm rất là công phu. Bây giờ là mình chuẩn bị làm cái gì anh? Thì bây giờ là mình chuẩn bị nước lèo và mình sơ chế tất cả các nguyên liệu để cho mình cho vô một nồi nước lèo, mình hầm nồi nước lèo của mình đó. Dạ, rồi mời cả nhà cùng xem. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xem anh Cường luộc đúng không anh Cường? Tức là mình trụng Trụng cho nó ra hết cái dơ, xong mình rửa lại, mình mới rửa lại sạch sẽ, mình mới đem mình bỏ vào nồi nước lèo. Dạ rồi anh làm nha. Nãy giờ đã rửa, đã cũng đã rửa rồi. Đó. Rồi xong mình trụng, Xong rồi trụng. rửa lại một lần nữa. Rồi lại rửa lại lần nữa. Cái này là phần gì của con bò vậy anh? Cái này là xí quách, cái là sườn già rồi tao có linh tinh. Dạ. Xương. Xương. Sợ gì? Đấy, cục giống như cái cục sườn nhà mình đi ăn bánh canh có cục sườn heo. Đó, nhìn lại ha. Nên mình phải trụng bao lâu anh? Nó trụng cho nó sôi lên, cho nó ra hết cái chất dơ trong này, Dạ. cho nó sạch. Thứ nhất là cho nó khi mà khỏi nước lèo mình nó được trong, Dạ. nó không bị hôi đó. Công đoạn là công đoạn nó kiểu sơ chế đó. Dạ. Đó, nó sôi lên đó cả nhà. Bây giờ cả nhà cũng để nhìn thấy được ha. Hồi nãy cái nước trong, bây giờ cái nước nó đục rồi đó. Những cái trước dơ nó đã đi ra bên ngoài. Dạ. Mình quay mấy lần lẩu bò mà nhưng mình chưa có quay những cái cảnh này lần nào cho cả nhà xem. Lần trước ở quận 2 thì cũng nhiều công đoạn đó, nhưng mà cũng chưa có những cái công đoạn như vậy. Đó. Vớt chưa anh? Vớt chưa? Đó. Vớt ra. Giờ đem đi rửa lại. Ui. Đây xương ống hả anh? Không, cái nơi dựng. Dựng với lại cái tim á anh. Tim chứ. Tim. Ồ. Rồi. Giờ rửa lại một lần nữa là xong, là coi như là mình bắt đầu thải vô nồi đúng không anh? Đúng rồi, xong rồi mình sẽ thải vô nồi nước lèo. Nhìn thì có vẻ bên ngoài nó chín, cứ nghĩ là như vậy thì sẽ mất bớt chất, nhưng mà nó chỉ là mới chín sơ bên ngoài thôi đúng không anh? Không, cái này nó không chín, mình trụng cái này thì nó không có ảnh hưởng. Dạ. Khi nước mình sôi á, Dạ. thì nguyên lý mà nước sôi bỏ đồ vô luộc á thì chất dinh dưỡng nó không ra. Còn mà mình muốn luộc mà để lấy nước á, mà nước ngọt, cái độ ngọt của xương á, là mình bỏ xương vô lúc nước lạnh. Nó sẽ
là phải bỏ vô từ cái lúc mà nước lạnh nó bắt đầu nó nóng lên, nó bắt đầu nó mới nó ra nó tiết ra được cái còn cái này mà mình trụng thì mình trụng từ nước sôi. dạ. Rồi chín, mình né cái lúc nó còn sống đi. Quá đã. Rồi bự thật. Rồi đây cái này là gì? Còn cái này là cái cuốn họng bò. Cuốn họng bò. Ăn rất là ngon luôn. Ồ. Các bạn nào mà đạo tiết canh nó mua cái gì làm tiết canh là đúng bài luôn. Còn Cái này là cái cuốn họng luôn. nó có miếng da, cái này là sườn. Sùng. Cái giống như sườn non vậy đó. Sườn non. Ăn là hơi bị ok đó. Nào giờ có biết đâu. Nào giờ chỉ ăn thôi. Nó sắc nhỏ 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 ra đâu có biết cái bộ phận nào là bộ phận nào. Đó. Trụng sơ hết. Đó, những cái nãy giờ bò. Bỏ. Sau khi nó được lọc sạch mình sẽ trụng sơ qua luôn. Dạ. Lưỡi bò là đã luộc, Đó, mình đã làm được làm sạch. đã làm sạch rồi. Mình bắt đầu mình trụng sơ luôn. Dạ. Nãy nhìn đâu biết cái lưỡi bò đâu. Đúng rồi, mình không biết luôn á. Tưởng cái tai. Trời, cái lưỡi bò nó bự. Cái dài. Rồi ok. Nữa thì tầm 3 kg á. 3 kg. Đây, nãy giờ là chúng ta có được chận dừng, lưỡi nè, bây giờ tới là lá mía. Và cái đó là nạm hả anh? Đây nằm cổ á. Nằm cổ à. Đó. Có cái phần gai này là gì? Giáp cái lưỡi á. Dắt à. Nó nằm cổ mà nằm khúc trên đây nè. À, còn cái Đây là nằm mía. nó là cái bên trái của cái cổ mình đó cả nhà. Bây giờ là anh bỏ cái này là gân với xương vô hầm tiếp đúng không anh? Đúng rồi. Coi như cái nồi này là hầm tới mấy giờ luôn anh? Đó là mình cứ hầm suốt luôn. Bò thường là 8 tiếng mới ra hết được cái ngọt của nó. 8 tiếng. Nhưng mà mình cứ để lửa khi mà nó sôi lên mình vớt bột á. Dạ. Thì mình cứ để lửa riu thôi. Dạ. Nhưng mà nó ra hết thì về là coi như cái xương này bỏ đúng không Xương anh? này cứ để nó cuối ngày á là mình bỏ đây mình dẹp nó luôn. Dẹp luôn. Còn đây là dựng trứng á, Mình cắt ra mình bán. luộc trứng này bạn ngồi kia. Bốc chua rồi. Chua nhé. Trụng rửa. Không rửa, trụng rửa. Thấy đúng như vậy. Đó, được luôn. Mấy cái này thì mình để chừng nào mình vớt ra anh? Cái tim này nó hơi bự, cái lưỡi nó hơi bự thì cả tầm khoảng 1 tiếng là mình vớt. Còn dựng thì chắc cũng khoảng hơn tiếng rưỡi rồi. Coi như là vớt ra là coi như là chỉ là cắt thôi đúng không anh? Vớt là xong rồi, mình sớm mình khóc vào nước đá nữa. Nó giòn với lại nó không bị đen. Quá trời. Bí kíp để cho không bị đen và nó được giòn. Đó là xương. Thì vớt qua nước đá nữa. Xương. 2 nồi nước lèo. Mà mỗi ngày này là 2 nồi này bao nhiêu lít vậy? Một nồi là 160 lít nhưng mà mình nấu cái nồi này thì tầm này nước thì có khoảng 120 á. 120. Một ngày là 240 nước lẩu bò. Đó, ra cho em coi. Đó, vô đầy đủ công đoạn. Rửa luộc rửa. Rồi lại bỏ vô nồi nước lèo. Đuôi. Ngày mấy cái đuôi anh? Ngày tùy. Ngày mình bán chắc tầm bình quân là khoảng 12 đến 13 kg. Là đuôi thôi đúng không? Ồ. Đuôi bò. Ở đây coi như là đặc biệt là mình đây là lẩu đuôi bò đúng không anh? Vì sao vậy anh? Tại vì cái đuôi này nó hiếm hay là sao? Tại vì một phận con bò cái gì nó cũng nhiều hết, chỉ còn cái này. Cái này thì nó cũng có vài loại nhưng mà kiếm thì nó còn nhiều cái bò thôi. Nhưng mà cái này nó được cái là nó có xương, nó có da, mà thịt cái da cái thịt ở đuôi ăn lại ngon. Đặc biệt cái đây là lẩu đuôi bò. Đúng nha. Vậy là chúng ta biết phải ăn gì rồi đúng không? Chúng ta ăn lẩu đuôi bò.
Rồi một số thành phần đáng kể khác. Nãy thấy tưởng có 3 cái à. Ủa? Tại vì hình vớt quá trời luôn. Cái này là tổ ong. Tổ ong. Tổ ong vậy là lá sách của ông anh. Thăng Long. Còn lá sách đen bò. Sách đen. Ăn cực ngon. Đây là phèo bò. Đó là mình bỏ ra. Thì tổ ong với Thăng Long là nó dính chung. Dạ. Nên mình không có ra, còn đây là lá sách đen. Dạ. Ok, ok đấy. Tôi thấy có nhiều chỗ nữa lại là màu trắng Màu luôn. trắng là nó qua tẩy. Tẩy. Hay nó nhúng nước nó lọt á, nhưng mà nó lại nhiều người thích ăn cái đen. Dạ. Còn nguyên chất nó ngon hơn, còn cái là phèo. Mà tẩy là tẩy cũng tức là họ dùng nước họ tẩy bình thường thôi đúng không? Nhiều công độ, nhiều người. Dạ. Và còn mình nếu mà mình muốn làm mình trụng nước sôi mình lọt cái lớp đen đó. Dạ. Nếu mình ăn ở nhà đảm bảo hơn, còn những hàng ngoài chợ thì mình chưa không biết được xuất xứ nguồn gốc của mình không dám. Dạ rồi. Ok. Anh nướng cái gừng với riềng. Theo như biết thì nấu bếp thì thường là mình nướng như vậy rồi nó sẽ tăng cái hương vị của những cái đó lên phải không anh? Đúng rồi. Giống như cà chua vậy cả nhà, cà chua thì mình nấu canh thì nó mới ngon. Khi bắt đầu nấu thì cái cà chua nó mới phát huy hết công dụng. Thì cái này là anh nướng rừng với riềng. Đó. Hơi củ hành nữa. Củ hành bự đó. Cái này với củ hành nhỏ là cũng giống nhau phải không anh? Củ nào nó cũng vậy luôn. Tại nó lớn hơn. Tại vì mình không có cần ăn, mình chỉ thứ nhất là tạo hương, thứ hai cái củ hành này nó có độ ngọt á. Dạ. Nhưng nước này nó cũng ok, nó cũng thích cho ngọt cái xương ra kiểu. Thơm lắm, nhà đang nướng cái mùi gừng, mùi riềng á, nó hòa lẫn với nhau. Đây, lại một công đoạn vớt bọt. Do nãy mình trụng kỹ á, Dạ. nên bột của mình nó sẽ rất là ít. Dạ. Đây là vỏ quế. Đậu quế nè. Còn cái đó là bông hồi. Hôm nay là những cái vị thuốc. Phải lấy cái phần ở trong của cái trái này. Không lấy luôn, hết luôn. Xào hả anh? Thế là mình phải tất cả là mình phải rang cơ lên. Rang. Cái này là mình kích mùi á. Kích mùi nó lên. Hay quá. Là biết được nhiều cái hay quá. Dạng giống như nó đang coi phim á, kiểu như mình ngâm rượu chuối á, mình phải rang lên xong mình hạ thổ, còn đây mình không hạ thổ mình hạ thủy. Cái này coi như là mình đang hồi sinh nó lại, nó đang ở dạng khô. Cũng hành luôn mình nướng. Đó, cái túi nguyên liệu đó. Thường trong những nồi nước lèo đều có những cái túi nguyên liệu như vậy. Đó. Phải để túi riêng ha, không có để chung. Kỹ tử nè. Cái này mình biết. Cái này ai mắc mũ ăn vô cũng ngon đó. Đó. Bỏ vô bịch. Cái này bỏ vô bịch, cái này bỏ vô bịch luôn. Bỏ vô chảo. Rồi. Quá trời công đoạn luôn. Hút cuộc chơi. Hút cuộc chơi. Tiếp tục công đoạn lại quay lại với bột. Ok, nó nổi bọt lên nữa kìa. Vậy nước nó mới trong. Trong như nước suối là vì ủa nước khoáng chứ đúng không? Mình chỉ có nước suối. Ok. Đây các thành phần rau là rau má, cái mồng tơi, cải xanh, cải bẹ xanh, cải bẹ xanh. Đây là bên cái này là đây các nguyên liệu đặc biệt, đu đủ xanh, đu đủ xanh, rau môn. Ồ, cái này là lần đầu tiên em mới thấy á, và cũng mới thấy luôn cả nhà thấy không? Thường á thì em ăn lẩu bò chỉ có khoai môn thôi, hôm nay là có khoai mì và đu đủ nữa. Dạ. Tức là những cái này là mình bán cái nồi nào mình bắt đầu mình bỏ vô đúng không anh? Đúng rồi em. Khi mình làm thịt cơm thập cẩm hay là đu á, thì sẽ có kèm cái này vô trong cái phần ăn của mình. Còn nước lẩu thì để đi. Dạ. Rồi bỏ đậu phộng vô luôn. Đúng rồi. Ôi chà.
Rồi xong rồi, cả nhà thấy những công đoạn như thế nào hãy cho mình bình luận phía dưới nha. Còn bây giờ thì chắc là nhờ anh Việt làm cho em cái lẩu đuôi bò đi. Lẩu đuôi bò là coi như chỉ có hoàn toàn có đuôi thôi. Đuôi không? Rồi còn thí dụ mà mình muốn mua riêng thì mình bán như thế nào? Thì, muốn mua riêng các đồ ăn thì anh sẽ bán theo lạng. Lạng. Thí dụ thí dụ gọi là em mua tập đầy đủ. Đầy đủ. 2 lạng hả? 2 lạng. Là bán bao nhiêu anh? Bán là khoảng 40.000 một lạng. 40.000 một lạng. Là đầy đủ thứ. Là đầy đủ thứ luôn. Ok, nói chung là mình muốn ăn thêm cái gì thì mình cứ bán theo lạng. Cứ bán thêm. Ví dụ một lạng đuôi là mình bán một lạng đuôi là 45.000. 45.000. Còn mấy cái đồ này là 40.000. 40.000, mấy lạng thường là 40.000. Đúng rồi. Rồi, anh làm em cái lẩu đuôi bò và cái chắc là 2 lạng thập cẩm ha. 2 lạng thịt thêm, thập cẩm đúng không? Dạ. Rồi ok. Rồi. Thì xin thưa với cả nhà thì tại vì sợ quay xong thì giờ sẽ trời tối thì có hỏi anh Việt rất là dễ thương. Anh có đi mượn cái nồi lẩu và cho mình mượn vào một lát hồi Phú ngồi ở đây luôn, Phú ăn luôn. Đây là 4 lạng. 4 lạng. 4 lạng đây trong cái không có pha thêm phần. Dạ, rồi anh cứ mình bỏ tiếp các nguyên liệu đi hả? Nó cái kia mình để riêng được không anh? Để riêng ok. Dạ, để rác hồi một cái tô em coi. Bây giờ anh cứ làm cái đúng 180. Đúng 180 đúng không? Dạ. Đó, đậu phộng đấy nha cả nhà. Mì. Một lát hồi Phú sẽ xin một cái chén nhỏ để mình thử cái nước lèo mà không có bỏ những cái này vô nè. Xem cái vị nó như thế nào. Dạ đúng rồi. Sau khi cái này nấu lên nữa thì cái nước nó sẽ như thế nào. Đó, vậy là chúng ta là xong rồi đúng không anh? Bây giờ là bỏ nước vô thôi đúng không? Đây là cái này là một phần mang về đúng không anh? Mang về đây. Là có trong này có một gói mì, một cái mì, hủ chao, sa tế, một phần hủ kỳ. Dạ, rau đây. Rau là có 3 loại. Nhất là rau má, rau cải bẹ xanh, và mồng tơi. Như hồi sớm mình xem với cả nhà. Rồi. Đó. Wow. Kỳ không? Này ngựa giờ nhà chị muốn cho em một tí xíu thôi được rồi. Mình nếm thử cái nước này trước đi, tại vì coi như là lẩu này nọ đã chuẩn bị ở ngoài rồi. Xem cái vị mà chưa có những cái khoai mì rồi đậu phộng thì nó sẽ tạo cái hương vị như thế nào. Thơm ha. Nóng lắm. Đây ở đây vị nó ngọt thanh đó, thơm. Rồi bây giờ mình ra ngoài. Sau một buổi làm việc vất vả thì bây giờ là tới giờ ăn rồi. Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức lẩu đuôi bò ngày hôm nay. Rồi thì không tính cái phần này nha, cái phần này là cái phần coi như là nếu mà thập cẩm mua thêm thì khoảng 2 lạng rưỡi là 100.000 đầy đủ. Cả nhà ơi, quên phải nói chung là cảm ơn anh Việt và anh Cường đã hỗ trợ tụi em bữa nay. Trời ơi dễ thương quá trời. Anh kiếm cái bàn cho tụi mình quay luôn á. Đây, Phú bỏ mấy này vô luôn nha. Lẩu đuôi bò 180 hồi nãy là cả nhà xem rồi. Thì nó nằm ở dưới đây nè, đó, những cái đuôi to. Hôm nay chúng ta sẽ lần đầu tiên Phú ăn cái lẩu mà có khoai mì và đu đủ như vậy luôn nha cả nhà. Đây. Và có đậu phộng nữa thì cái nước này không biết cái như thế nào đây. Ít dở. Lá sách này. Và hủ kỳ chỉ có một miếng gì thôi. Thì nói chung một phần mua về như vậy là cả nhà phải ở nhà là mình phải một là chúng ta có thể nói anh mình mua thêm mấy cái này nha, tại vì nó sẽ không có nhiều. Cái nước sau khi đã có khoai
khoai mì, đậu phộng. Đó. Rồi giờ bỏ nửa cái mì vô. Đây cái chao sa tế trong lúc chờ. Chao ở đây nó sẽ lỏng lỏng một tí xíu như vậy. Cái chao này có pha một tí xíu nhưng mà nó vẫn giữ cái gọi là cái vị chao thuần tí nên ăn nó khá là béo, thơm. Còn nó sẽ hơi mặn mặn. Đây cái nước lèo nè, cái nước lẩu. Nó đậm vị hơn hồi lúc nãy cả nha, và nhưng mà nó vẫn là ngọt thanh. Cái lẩu nó ngọt thanh và nó dịu và thơm. Cái mùi bò không có quá nhiều, chiếm quá nhiều ở trong cái nước lẩu này. Có nghĩa là cái mùi bò nó thơm thoang thoảng thôi cả nhà. Vô bạn ơi, ăn chay vô. Ăn bà hủ trước. Nghĩ là chắc là do cái nước nó cũng thanh á, cái chao này nó sẽ nó cái vị nó đậm hơn, chấm về nó sẽ hợp. Đuôi đây. Vâng. Ra đâu. Lớp da thì vẫn sật sật nhẹ. Không cái đuôi. Đây chín rồi. Đó, chín rồi. Giờ mình vớt thêm cái mì ra. Đó. Tàu hủ kỳ nè, đu đủ nè, lá sách luôn nè, Rồi nguyên cái nồi luôn nè. bò viên luôn nè. Bò viên ở đây nè. Đây bự. Nhưng mà là trong cái không, tại nó nở ra không nội. Dạ. Hết hồn à. Là trong cái phần làm cẩm hồi nãy nha cả nhà. Đuôi bò chỉ có đuôi bò không nha. Rồi mình trời nguyên cái củ khoai mì này sao trời? Bỏ đâu ngoài à? Đây bỏ nửa củ thôi. Nhiều dữ các bạn. Nhiều quá nhiều. Ngay như cái phần này của cái lưỡi nè. Ai da. Không quá, một miếng nước lèo vô, đợi nguội. Nước vô đi bạn ơi. Nước lẩu nếu mà mình chia sẻ thêm thì nếu mà nước lẩu mà cả nhà mà mua về á, có muốn mình ăn nước lẩu nhiều á thì mình nói anh sẽ cho mình thêm một cái bịch nữa. Nói chung là lấy sẽ dư nước lẩu. Còn ngoài ra mì gói với lại cái tàu hủ ki, nếu mà cả nhà lấy thêm là 5.000 một cái. Cứ mì gói là 5.000, còn tàu hủ ki là 1.000, rau là 10.000. Dạ. Đây, vớt mấy hạt đầu bỏ vô nữa. Có luôn. Có chứ, có đầy đủ cho cái này. Rồi. Hấp hết luôn đi bạn ơi. Quên lấy miếng nạm. Vớt một số đuôi đáng kể ra đây nha cả nhà, để nó nguội nguội. Nóng không tốt cho lưỡi. Rồi quá trời thứ luôn. Đó, khoai môn. Rồi. Chung là nếu mà không có những cái công đoạn chế biến thì chúng ta đúng nghĩa là không thể nào mà hình dung ra được cái làm một cái nồi lẩu bò nó cũng công phu như vậy. Thông qua cùng rất may là được quán hỗ trợ thì đã quay được cái công đoạn lúc mình làm,
thì cả nhà phần nào cũng đã hình dung được cái hương vị nước lẩu cộng với cái việc mình muốn chia sẻ. Cả nhà hãy đến mua về ăn thử cái lẩu này đi. Ăn Rồi quá, ăn đi Đây gì đây? Đây sơ gần cái miếng này nó hơi dai nhẹ một chút. Đây khoai mì. Hơi tiếc một chút xíu là ở đây anh không có cái mì vàng tròn hoặc là cái bánh phở, cho nên chúng ta mua về thì chúng ta coi có một nồi lẩu thôi. Ngoài ra thì mình phải ai mà ăn cái khác thì mình phải chuẩn bị cái đó. Đây cái sách quen. Biết là cả nhà thích cái vị mà dạng lẩu nước ngọt thanh như vậy, hay là thích cái dạng mà nước lẩu mà đậm đà rồi có cái mùi của thịt bò, chia sẻ cho mình nha. Phú thì Phú thích ăn dạng vậy nè, thì nhiều khi cái mùi bò nó nồng quá rồi cái ăn nó đậm đà, ăn thì nó hơi ngấy. Món này thì nó dễ ăn, cái nước nó thanh. Ok. Viên. Thao tác đũa quá kém. Đây gì? Đây. Bò. Cái bò viên này á mềm, không có nó không có bị giòn giòn nha. Wow. Thường mọi người ăn lẩu bò, mọi người thích ăn cái phần nào của con bò? Tôi thích ăn nạm và lá sách. Còn quá trời. Ý cái cuốn họng này nãy giờ quên. Lẩu đuôi bò quá khá chất lượng. Đây. Cái sụng đấy à, quá trời sụng. Rồi xin phép cả nhà nha. Xong rồi cả nhà ơi. Thì nãy Phú có hỏi thì hiện nay là cái gân bò chua ngọt này là quán chưa có, sắp tới mới có. Rồi thì đây là phần của bạn mèo mua mang về. Là 2 bịch luôn hả? Là bịch rau. Nó không á. Nè, nước lẩu, đây là bình nước lẩu mua mang về nha cả nhà. Hồi nãy mình xem bịch rau rồi. Rồi, nói chung là nồi lẩu ở đây ăn rất là ngọt thanh, nó không có bị ngấy béo để mà gây nó ngán mỡ. Rất là đáng để thưởng thức luôn. Vị rồi chao thì nó hơi mặn một xíu thôi, và cái điều hơi tiếc là không có hủ tiếu, không có sợi phở hay là cái mì vàng kia. Cho những ai mà lỡ mà thích ăn những cái đó thì nó hơi thiếu sót một tí xíu. Mì với lại cái này nó hơi ít một tí xíu nha. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn đi chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.